các bạn, hôm nay nhóm chúng mình sẽ giới thiệu với các bạn một món ăn rất là đặc biệt của Ý. Đó là người Ý và hướng dẫn các bạn cách nấu món này. Các bạn hãy đón xem nhé. This is what Italian traveler Marco Polo brought back from China some 700 years ago. Since then, pasta has spread all shapes and sizes, and so have we pasta lovers. But that's another story. Who would have thought that pasta is actually Chinese in origin? When Marco Polo returned to Venice in 1295, after spending 24 years in the Far East, he brought back with him Chinese pasta noodles. So quickly popular did pasta become that by the 15th century, it occupied a prime position in Italian cooking. In this same era, commercial production began in Naples. Italians today favor macaronis and raviolis with garlic and cheese. Pastas are generally made from semolina and water. These silos contain more than 30,000 kilos of semolina derived from durum wheat, a hard, amber-colored wheat. The semolina heads toward the high-speed premixer, where it will be vigorously mixed with water for 5 to 10 seconds. This machine can treat between 1 and 2 tons of semolina per hour. The dough is extracted from the premixer and falls into a first blade mixer, open to the air. Then the dough goes into this vacuum blade mixer. The mix is now ready to go through the brass molds. Here's a spaghetti mold and a mold for mafalda, very narrow lasagna. And here are molds used to make lined shells and stars for soups, as well as cresta di gallo. The dough is injected into the mold under pressure. This rotating blade machine cuts some 12,000 rotinis per minute. That's 720,000 per hour. With the dough being still quite fresh, the rotinis are soft. They will dry somewhat on this plate. Now we move to the lasagnas. The dough goes through this brass mold, and the strips of fresh dough, 107 centimeters long, are placed on these sticks to dry at 65 degrees centigrade. They dry vertically so as to retain their nice flat shape. After drying for 15 hours, the strips are then cut in 4, thus making 4 strips measuring 25 centimeters each. To minimize losses and make cutting the dry lasagna easier, scissors trim the dough pieces into equal lengths on the sticks. The long lasagna drying process begins. Once dry, the lengths of lasagnas are finely cut. They're now ready for packaging. To make some other pastas, the mix has to be a bit more worked in order for it to have the required shape. The dough goes through this roller, which gives it the desired thickness. And now butterflies are formed. This mold cuts 7,500 of them a minute, for a total of 450,000 an hour. The sheet of dough is 61 centimeters wide. It is produced in a steady stream and goes right to the cutting mold. The butterflies fall onto this conveyor to dry somewhat. Then they head toward the next production step. Certain short pastas, such as these butterflies and fuzzilis, have to be dried, so then they're put into this full dryer. Coming out of the dryer, the pastas are hard and ready for packaging. Here we see the ever-popular spaghettis being made. As with lasagnas, spaghettis are also dried vertically. Now this automated machine places the spaghettis onto a cutting table and breaks them to the proper length. The spaghettis are now ready for packaging. Exact quantities to be bagged are determined by computer. Then the spaghettis go gently down this chute.
The amount of spaghetti going into each bag is transported and emptied out by this moving container. To make filling easier, the spaghettis are properly positioned by this chute. In just 1 minute, this machine can package 10 4-kilo bags. Whenever needed, it can handle up to 60 bags a minute. Pastas are a favorite meal the world over. This plant makes over 100 different products, and every day uses between 60 and 360 tons, or the contents of from 2 to 12 truckloads of semolina made from hard wheat. Sau khi đã tìm hiểu sơ qua món này, chúng ta sẽ bắt đầu hướng tới mục là hướng dẫn các bạn cách nấu món mì Ý. Nguyên liệu đầu tiên chúng ta cần là mì Ý. Tiếp theo đó là chúng ta sẽ cần tới sốt cà chua. Và sau cùng là một tí thịt bò. Sau đây mời các bạn theo mình vào bếp để nấu món này. Đầu tiên để nấu mì Ý, chúng ta sẽ cho nước vào nồi và đun sôi lên. Bắt nước đặt lên bếp. Khi nước sôi chúng ta cho một ít dầu vào để tránh hiện tượng các sợi mì nó bị dính với nhau. Sau đó chúng ta sẽ cho mì vào. Và chờ đợi. Trong quá trình nấu chúng ta cho một ít muối vào để cho sợi mì khi nấu xong nó có được vị mặn của truyền thống của mì Ý. Sau khi dính chúng ta sẽ tắt bếp và sẽ trụng mì cho mì nó ráo nước. Tắt đi. Các bạn thấy đó, như vậy chúng ta đã hoàn thành phần chuẩn bị mì. Chúng ta mua thịt ở ngoài chợ, ướp đường 1 muỗng, cái đó là ướp hạt nêm, và trộn đều. Sau khi đã thấm gia vị trong vòng 5 phút thì chúng ta bắt đầu xào thịt lên. Chúng ta bỏ dầu vào. Chúng ta bỏ thịt vào xào.
thịt đã bắt đầu chín, để qua và bắt chảo lên. Dừng. Sau khi đã xào thịt xong, chúng ta sẽ chuyển đến công đoạn làm sốt cà chua, và đây là cái hũ sốt cà chua mà nhóm mình đã chuẩn bị trước. Rồi, bật bếp lên, đổ sốt cà chua vào. Cho sốt cà chua vào chảo, chúng ta khuấy đều và cho thêm các gia vị khác vào, ví dụ như bột nêm, đường, một chút thôi. Vô. Rồi sau đó chúng ta cho thịt đã xào vào. Khuấy đều Và trộn đều lên. Sau khi sốt nguội, chúng ta bắt đầu đem và đem qua đây và trình bày vào dĩa. Sau khi trình bày xong, món ăn chúng ta đã được hoàn hảo như thế này, thì chúng ta bắt đầu rắc thêm một ít tiêu vào. Và món ăn đã hoàn thành. Mời các bạn và thầy cô thưởng thức. 僕らにどんな世界が道なき道の先に待ってる声なき声はこのままどこにも届かずに消えてゆくの忘れない消せない今日の後悔も投げ捨てがむしゃらに明日を目指す朝日に照らされた傷笑い合って終わることない旅を続けよう向かい風としていながらそれでも進む理由があるだから友よ置いてくためだけに生きるのはまだ早いだろう身につけたもの抱え込んだもの手放した時始まる何かうまく生きてくレシピを